程家为夺走空间虫洞的管理权，帮焚炎萧炎也因暴露实力被凤青儿认出。在寻找老师的成功率，萧炎前往四方阁大会赛场探，萧炎施展琉璃莲心火，震惊四座。 Lúc này, nhìn dị tượng kinh khủng do Hỏa Liên cùng Thái Ất Hỏa La Trưởng va chạm, Đường Chấn ngay lập tức thân hình liền phóng lên không trung. Bàn tay khẽ động, ông liền mở ra khe hở không gian và thu luồng năng lượng kinh người cùng dị tượng vào bên trong. Cứ thế, quả cầu năng lượng khổng lồ kia dần biến mất. Nhìn nó, Tiêu Viêm cùng mọi người kinh ngạc vô cùng. Ở giữa không trung, Đường Chấn làm xong cũng lẩm bẩm nói, ngay cả ta tu luyện Cửu Long Lôi Cương Hỏa cũng chưa đạt tới trình độ này, Tiêu Viêm quả nhiên bất phàm. Lời vừa dứt, ông quay lại nhìn Ngô Thần phía xa kia nói, 10 hiệp đã qua, Ngô Thần, ngươi thua. Nghe vậy Ngô Thần cắn chặt răng, vẻ mặt của hắn ta vô cùng căm tức. Còn Tiêu Viêm vừa nghe tới đây, anh ấy liền nở một nụ cười nhẹ. Phía xa, nhìn đám trưởng lão, Đường Chấn lạnh lùng nói, các vị trưởng lão, Tiêu Viêm đã vượt qua khảo nghiệm, hắn có thể học Thiên Hỏa Tam Huyền Biến rồi chứ. Nghe Đường Chấn nói thế, các vị trưởng lão cũng chỉ biết nói lời đồng ý mà thôi. Còn Tiêu Viêm, rất nhanh, hướng quyền về phía Đường Chấn, anh ấy nói, đa tạ Đường cốc chủ. Đây là do ngươi tự mình đoạt được, ta chỉ giúp một phần nhỏ không đáng là gì, đi theo ta tới đấu kỹ các. Dứt lời, Đường Chấn liền dẫn theo Tiêu Viêm cùng Hỏa Nhi rời đi. Không lâu sau, Đường Chấn cùng Tiêu Viêm và Hỏa Nhi đã đứng ở trước một tòa kiến trúc cổ kính, nhìn nó, Đường Chấn nói, đây chính là đấu kỹ các của phần Viêm Cốc, Thiên Hỏa Tam Huyền Biến được để bên trong này. Nghe vậy, Tiêu Viêm liền gật đầu. Còn Đường Chấn nhìn về phía trước, ông đột nhiên gằn giọng nói, ba vị trưởng lão, xin hãy mở ra đấu kỹ các. Nghe vậy, ba vị trưởng lão cũng liền làm theo, cánh cửa sau đó liền được mở ra. Thấy thế, Đường Chấn liền dẫn Tiêu Viêm và Đường Linh Nhi vào bên trong. Vừa đi, Tiêu Viêm vừa đảo mắt cẩn thận quan sát thì thấy bên trong có rất nhiều công pháp và đấu kỹ được để ở xung quanh. Cuối cùng, ba người dừng lại ở vị trí trung tâm, nơi có một quyển trục lơ lửng giữa một cái thủy tinh cầu nho nhỏ. Nhìn nó, Đường Chấn nói, đây là thủy tinh truyền thừa của phần Viêm Cốc, trong đó chính là chọn bộ phương pháp tu luyện Thiên Hỏa Tam Huyền Biến. Nghe thế Tiêu Viêm khẽ gật đầu, hướng quyền về phía vị tông chủ kia, anh ấy đáp, đa tạ Đường tông chủ đã giúp đỡ. Ngươi cứu Hỏa Nhi một mạng, đây là việc lão phu nên làm. Tiếp theo, ngươi chỉ cần đem linh hồn dung nhập vào trong đó là được. Nghe vậy Tiêu Viêm gật đầu, rất nhanh, anh ấy chậm rãi tiến lên rồi đặt tay nhẹ nhàng đặt lên quả thủy tinh cầu màu cam nóng cháy kia. Nhất thời, khi Tiêu Viêm chạm tay vào, một luồng năng lượng nóng bỏng cũng liền tỏa ra khắp nơi này rồi bao phủ Tiêu Viêm lại bên trong. Giờ khắc đó, đôi mắt Tiêu Viêm cũng dần nhắm lại, chỉ trong tích tắc, quả cầu màu cam đã mang rất nhiều phù văn ký tự chảy vào đại não của anh ấy. Ở bên ngoài, chứng kiến năng lượng tỏa ra tới từ thủy tinh cầu, Đường Chấn cùng con gái cũng giật mình kinh ngạc bởi vì họ biết, chỉ những người thiên phú tu luyện cao mới làm cho thủy tinh cầu tỏa ra hào quang như vậy. Còn Tiêu Viêm, sau khi những ký tự đi vào trong mi tâm, anh ấy đột nhiên lạc vào trong một không gian đầy màu sắc. Ở bên trong đó, năng lượng 7 màu cũng không ngừng tiến vào trong đại não. Giờ khắc đó, Tiêu Viêm như muốn hấp thu tất cả những năng lượng này. Thấy Tiêu Viêm lĩnh ngộ lâu như vậy, Đường Chấn khẽ thở dài nói, Tiêu Viêm này đáng tiếc không phải đệ tử của phần Viêm Cốc, nếu không, chúng ta sẽ lại có một người kiệt xuất như phần Viêm lão tổ. Phụ thân, phần Viêm lão tổ không phải là người sáng lập ra phần Viêm Cốc sao? Đúng vậy, phần Viêm lão tổ năm đó cùng 4 người nữa chính là trí cường giả, họ chỉ cách đấu đế một bước mà thôi. Vậy 4 vị còn lại kia là ai? Ta không biết, chỉ biết 3 người trong số họ thuộc về cổ tộc, hồn điện và đan tháp, người còn lại không thuộc các thế lực Trung Châu hiện giờ. Thiên Hỏa Tam Huyền Biến là do người đó sáng tạo ra, hình như tên là Tiêu Huyền thì phải. Tiêu Viêm cũng họ Tiêu, hắn liệu có quan hệ gì với vị tiền bối Tiêu Huyền đó không? Nghe vậy Đường Chấn cười nhẹ, khi ông nhìn lên thì ở phía trên cao kia Tiêu Viêm cũng đã hoàn thành xong quá trình hấp thu của mình. Ngay lập tức, anh ấy liền đi tới hướng về Đường Chấn nói, đa tạ Đường cốc chủ đã đem tặng ta lễ vật này. Phương pháp tu luyện Thiên Hỏa Tam Huyền Biến đầy đủ giờ đã có trong đầu ngươi rồi chứ? Cảm tạ tông chủ, ta đã thu được nó. Năng lượng của công pháp này khá cuồng bạo, sau này sử dụng cẩn thận một chút nên nhớ không được truyền nó ra ngoài. Nghe vậy, Tiêu Viêm cũng liền gật nhẹ đầu, thấy thế, Đường Chấn nói tiếp, nếu như đã lấy được rồi thì cũng nên rời khỏi đây thôi. Thời gian qua đi, không lâu sau, cả 3 người đã ra bên ngoài. Vừa trở ra, Tiêu Viêm liền hướng quyền về phía trước nói, Đường cốc chủ, thời gian này đã quấy rầy, Tiêu Viêm đến lúc phải rời đi rồi. Được, sau này nếu có thời gian thì hãy tới phần Viêm Cốc cùng ta luận đàm. Nghe vậy Tiêu Viêm gật đầu rồi liền xoay người rời đi bay nhanh khỏi nơi này. Vừa đi, trong đầu anh ấy cũng vừa suy nghĩ một số việc. Đối với Tiêu Viêm lúc này, tình huống cấp bách nhất chính là đi tìm Tiểu Y Tiên và Tử Nghiên, nghĩ đến đây, anh ấy thở dài. Rất nhanh thân hình gia tăng đến cực hạn, anh ấy liền biến mất. Thời gian qua đi, không lâu sau, Tiêu Viêm đã tới được Liễu gia.
Thấy Tiêu Viêm xuất hiện, Lâm Diễm rất nhanh đã đi tới khoác vai anh ấy nói, ngươi cũng biết đường trở về rồi sao, ta còn tưởng ngươi không trở về nữa. Chỉ là luyện đan thôi, có việc gì được chứ? Liễu Kình, mấy chuyện ta dặn ngươi làm, có tin tức gì không? Cái vị Hân Lam ngươi nói thuộc về Diệp gia, một thế lực đã từng đi vào vị trí trưởng lão của đan tháp, thực lực của gia tộc này hơn xa Liễu gia chúng ta. Vậy có tin tức gì của Tiểu Y Tiên hay không? Cái vị Tiểu Y Tiên này có phải là người có thể chất ách nan độc thể hay không? Hiện tại có người đang truy đuổi nàng sao? Đúng vậy, theo ta được biết, Tiểu Y Tiên đã từng giao thủ với cường giả của Băng Hà Cốc, mặc dù cuối cùng đã chạy thoát nhưng cũng bị thương không nhẹ. Tiêu Viêm chậm rãi gật đầu, sắc mặt trầm xuống, bàn tay theo đó cũng liền nắm lại. Thấy vậy, Liễu Kình hỏi tiếp, Tiêu Viêm, ngươi định thế nào? Ta muốn tới đan vực tìm Hân Lam trước, cô ấy cùng Tiểu Y Tiên ở cùng một chỗ, có lẽ cô ấy cũng biết một ít tin tức. Ta sẽ đi cùng ngươi, ta vẫn rất quen thuộc đan vực. Ngươi hãy ở lại cùng với Liễu Kình đi, việc này ngươi không giúp được nhiều đâu. Đây là bản đồ trung vực, ngươi cầm lấy đi, khi nào ngươi đi? Ngay bây giờ. Được, vậy ta sẽ cho người an bài trùng động cho ngươi. Nghe vậy, Tiêu Viêm vỗ nhẹ vai Liễu Kình một cái rồi nói, chờ ta, sau khi giải quyết chuyện ta sẽ quay lại cùng các ngươi uống một trận thống khoái. Dứt lời, Tiêu Viêm liền phóng người lên chiếc thuyền ở trên cao rồi liền tiến vào bên trong không gian trùng động ở trước mắt. Cứ thế, thời gian qua đi, không lâu sau, Tiêu Viêm cùng con thuyền đã đi tới cửa ra của trùng động, nơi mà trung tâm Trung Châu ở đó. Nhìn cảnh vật nơi này, Tiêu Viêm không khỏi hít sâu một hơi, nơi đây quả nhiên rộng lớn. Rất nhanh, cước bộ di chuyển, Tiêu Viêm đã liền hướng về phía Diệp gia. Thế nhưng đang đi, Tiêu Viêm lại bất chợt nghe những người xung quanh bàn tán nhau về việc của Tiểu Y Tiên. Theo lời của họ, dường như Tiểu Y Tiên đã bị đám người Băng Hà Cốc đánh trọng thương và đang chạy trốn bên trong Lạc Thần Giản. Nghe thế, Tiêu Viêm ánh mắt trở nên giận dữ. Rất nhanh, anh ấy không kiêng dè gì nữa mà liền phóng người về phía xa. Cũng trong lúc đó, ở tại Diệp gia, đám người trong gia tộc của Hân Lam đang ép cô nàng phải cưới một tên họ Tào. Thế nhưng, đáp lại đám người kia, Hân Lam vẫn không chịu, điều này khiến đám trưởng lão vô cùng tức giận. Tuy nhiên, cũng đúng vào lúc đó, Tiêu Viêm từ bên ngoài đột nhiên đi tới. Không chào hỏi gì, anh ấy đã nhìn Hân Lam nói, Hân Lam, sao lại xảy ra việc này? Tiêu Viêm đại ca, thật xin lỗi, ngươi là ai mà dám xông vào Diệp gia ta? Nghe vậy, Tiêu Viêm chỉ liếc mắt nhìn lão giả này một cái không thèm đáp, nhìn Hân Lam, anh ấy gấp gáp nói, theo ta đi, giúp ta đi tìm Tiểu Y Tiên. Nghe thế Hân Lam gật đầu. Thế nhưng lão gia hỏa của Diệp gia đã quát lên nói, tiểu bối làm càn. Dứt lời, cước bộ khẽ động, lão gia hỏa trưởng lão kia liền lao thẳng về phía Tiêu Viêm tung quyền. Thế nhưng, đối diện với quyền này, Tiêu Viêm chỉ nhẹ đưa tay ra, anh ấy đã chặn đứng được đối thủ rồi bẻ tay tên kia khiến hắn ta đau đớn. Chứng kiến chuyện này, mọi người kinh ngạc, còn Tiêu Viêm, một đòn tung ra, anh ấy đã liền chấn bay tên tứ trưởng lão kia ra xa. Thấy vậy, vị lão giả ngồi ở vị trí cao nhất của Diệp gia đột nhiên cất lời. Thế nhưng đáp lại, Tiêu Viêm chỉ nói mình có việc gấp phải rời đi ngay. Tuy nhiên, ở phía dưới ông ta, hai tên nhị trưởng lão và tam trưởng lão đã liền quát lên nói, tiểu tử cuồng vọng. Dứt lời, hai lão ta thân hình như tia chớp liền lao về phía Tiêu Viêm và xoay quanh thân thể anh ấy. Thấy vậy, tam thiên lôi động của Tiêu Viêm liền lóe lên. Còn hai tên kia, sau đó, chỉ trong tích tắc, họ đã liền tung quyền đánh về phía phân thân của Tiêu Viêm. Trong khoảnh khắc đó, huyễn thân của Tiêu Viêm bị một chảo đánh trúng cũng liền tan biến. Khi thân ảnh của anh ấy hiện ra, Tiêu Viêm khẽ quát một tiếng, địa yêu khôi cũng liền lao ra rồi phóng lên không trung đập mạnh vào người hai lão gia hỏa kia khiến nơi đây như muốn nổ tung. Khi khói bụi qua đi, chỉ thấy hai người kia thân thể đã bị chấn bay về phía xa, địa yêu khôi lẳng lặng hiện ra với ánh mắt đầy sắc bén. Nhìn người ở vị trí trung tâm, Tiêu Viêm nói, hiện tại ta có thể mang Hân Lam đi rồi chứ? Nghe vậy vị lão nhân kia gật nhẹ đầu. Thấy vậy, Tiêu Viêm khẽ hướng quyền cảm tạ rồi liền mang Hân Lam bay nhanh đi. Đến đây thì hết tập 108 phần 5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.